Quay. Này là quý còn hơn hơn vàng nữa. Gói cũng phải cho chắc tay nha. Nay con có học thêm không? Con học tiếng Anh nè. Học tiếng Anh rồi cô giáo có chấm điểm không? Đi học thêm không có chấm điểm. Vậy hả? Ráng học giỏi nha. Duyên ơi. Dạ. Vô bà hỏi này coi. Dạ. Con định chừng nào quay phim? Cũng vài bữa nữa đâu ngoại. Vài bữa nó quay lại rồi. Vậy con có số điện thoại của ông Quân không? Điện Quân ơi, chừng nào nó vô rằng bà dặn nó đem bơ vô cho bà nữa ơi. Quá rồi. Bơ đây con bấm. Bơ ngoại ngon, bữa hổm nó cho mấy trái. Có vô mùa bơ chưa nữa nè? Chắc có rồi, ở đây có bán, ở ngoài có à. Rồi, Quân hả Quân? Dạ, chào ngoại đẹp gái. Chào ngoại đẹp gái, cảm ơn nhiều nghe. Có gần đẩy phở cho ăn được rồi. Ngoại bữa nay khỏe không? Ngoại cũng bình thường. Duyên nó định đóng phim nè, con chừng nào biết ngày vô rồi nhớ mang bơ cho bà nghe. Dạ, để cháu vừa hãy bơ cho ngoại. Dạo này có trái nhiều rồi phải không? Bữa nay đang có mùa bơ đó, để con sẽ già mang qua cho ngoại. Mang cũng vừa vừa thôi nghe, để nặng á. Bơ ngoại ngon quá. Thôi bận có việc phải làm đi nghe. Có gửi lời thăm gì không? Thôi vài bữa nó xuống rồi nói chuyện nhiều hơn. Khi anh Quân đang bận á. Thôi vậy nghe. Vậy nha ngoại. Thôi bye bye. Dạ. Ngoại chưa tắt máy kìa. Vừa qua mà nhìn thấy dao này em mê đúng không anh? Đang ở Đà Lạt xuống đây sốc nhiệt quá. Thiệt thì về Đà Lạt rồi. Ơi. Tới rồi hả? Cái nào mới lấy chồng đúng không? Có bơ không? Có bơ cho tôi không? Ten. Trời ơi đã quá, cảm ơn nha. Ủa gì vậy? Nãy em chơi nóng quá, em kêu em về Đà Lạt. Có bơ là được rồi, không có là cho em về luôn. Ngoại. Mới về hả? Mệt không? Đây, hôm nay có bơ cho ngoại đây. Trời ơi, giỏi quá. Vì cái này là bà quý còn hơn vàng nữa, hoặc là hơn nhân sâm nữa. Ghê vậy. Hứa đem bơ hoài mà bữa nay mới thấy á. Còn hôm đó con cho bà mấy trái mà ăn, nó dẻo ngon. Bơ nhà chồng ngoại. Hay sức ăn. Bơ dày vậy là ngon lắm. Quý gì rồi ở Đà Lạt đem tới đây rồi mấy Héo luôn rồi này ngoại. Mấy trăm cây số. Ủa còn bé nãy giờ quên nữa, có chồng con gì chưa? Chưa ngoại ơi. Nay nhiêu tuổi rồi mà chưa? Nay hả, con U30. Tới U30, ta thanh niên 30 là ta còn son đó nghe. Còn gái 30 tuổi là bồng con dì già đó. Ủa là có chồng mà. Thì có chồng thì bây giờ chuẩn bị đi. Mới còn 28 tuổi thôi, chưa có đủ tuổi 30. Thì vậy Còn 2 năm nữa. Còn 2 năm nữa. Vậy còn đỡ vậy chuẩn bị kiếm đi. Vừa tới đó là vừa. Để con game. Từ Ngoại thấy con còn son không? còn son, 30 tuổi là còn son. Con 36 rồi. Cái này trai một đứa hay son gì nữa mà son. Vậy là được rồi, vậy là được rồi. Rồi, thôi giờ mọi người vô nghỉ ngơi đi, chiều còn làm việc. Đây, đi vô đây. Cảm ơn nhiều nha. Bữa nay đang nghiên cứu coi bơ quá trời bơ ngoài đã. Đã. Còn món bơ này chuẩn bị làm món gì đi? Ăn tươi nuốt sống. Ngon lành đi. Cảm ơn rất nhiều nha. Không có gì. Có cái bơ đó là bà quý nhất á.
Bây giờ mình sẽ đem những trái bơ xanh đi vú. Vú là sao? Vú là mình để cho nó nhanh chín. À, không cần đâu em. Để lên trên cái chạn để cho nó thoáng là được rồi. Vậy hả? Vậy em tưởng đâu thường trái xanh thì phải vú với ta. Không cần đâu. À, rồi biết rồi. Thì em sẽ để miếng trái xanh lên đây. Ở đây đang có mấy trái bơ chín, bây giờ mình sẽ sữa bơ chín trước nha. Chưa, chạy tiến độ rồi. Em muốn xong nhanh không? Không. Tôi nghe nè, tôi biết rồi. Phụ phải không? Đúng rồi. Trời ơi, để tôi cái gì cũng phải có tôi hết á. Không có tôi không làm được gì hết. Mời mọi người ăn. Để xíu đi. Ủa còn gì em chị? Nhiều lắm, chạy vô phụ chị cho nhanh nè. Bò bía để đây ha, cái mặt nhám vô trong nha. Một miếng bơ, gói cũng phải cho chắc tay nha, thôi nó bị lỏng. Dạ em có bự quá sao? Ôi, bự quá hả? Bự quá thì ngon chứ sao. Cô giáo kiểm tra bài không? Một miếng bơ nè. Đúng rồi. Một miếng chuối nè. Đúng là con gái miền Tây có khác ha. Yêu vàng quá trời.
Dạ. Chị ơi, em đã lên bể rồi. Nè, thôi chị làm đi. Trời ơi cái con này thiệt tình nè. Báo không à. Bự rồi chị có thể sắp lên trên được.
giờ còn một món nữa nhưng mà mưa quá không làm được. Chắc là phải mang lên trên kia vừa làm vừa ăn luôn á. Còn bơ kìa. Quên nữa. Quá ngoại ơi. Mưa rồi quân vô ăn luôn đi. Quay cái này mưa quá rồi. Mưa to ướt hết rồi. Rồi, mọi người cứ ăn đi. Con làm xong cái salad này cái nữa rồi. Ăn được rồi. Mưa quá ngoại. Giọt quá trời giọt luôn. Vậy thôi đó mà không thể nào làm được. Thời tiết này. Anh lạ miệng. Em cuốn lủng quá, em cuốn. Làm tất cả món từ bơ hết luôn á. Chai đi, chai hết. Dạ. Vẫn hay việc mà em trai làm cho mấy anh em ăn với ngoại ăn luôn. Đâu xong rồi. Đây bé. Mưa chưa vô Quân. Vô đi. Duyên ơi. Dạ. Vô. Đi đâu về? Khoan từ từ. Đây có mấy trái bơ chín, bây giờ mình sẽ làm nó trước nha. Không mần à? Không. Nói mần đi. Mần. Có sao đâu, đấy Mần. từ địa phương. Không. Giới thiệu với mọi người đây là mưa quê. Một cơn mưa rất là hiền diệu. Dột luôn cái trái bếp của nhà mình rồi. Cười mình thấy cái môi thôi. Cái kiểu đó là mất nết. Biết không? Bà nói cho nghe. Mà tự nhiên ai gãi giống trong nước của bà nói vậy. Tao nói Rồi quay nè. tao nói cho khôn. Cười miếm thôi. Đâu phải mình la làng lên người ta biết nghe. Tao thấy mình nhé răng người ta biết mình cười rồi. Dạ. Nhưng mà cười phải nên cười như thế nào ngoài? Cười nhe răng người ta biết mình cười rồi. Bà cười biết rồi sao cười giòn giống ngoại được. Thôi rồi vô nè. Cười miếm mà được. Cười vậy được, nhe răng vậy được. Đâu phải mình la lên người ta mới nghe mới biết mình cười.